Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Kiếp trước tôi trúng xổ số 50 triệu tệ, sau thuế còn lại 40 triệu tệ. Tuy nhiên, cuộc sống phú bà không kéo dài bao lâu. Tận thế đã ập đến. Tôi bị bạn trai bán đi với giá một chiếc bánh quy. Cuối cùng chết thảm trong đám zombie. Khi mở mắt ra lần nữa, tôi phát hiện mình đang đứng trước ngân hàng. Trong tay còn giữ tờ vé số trị giá 50 triệu tệ. Nhưng ký ức về cảnh bị đám zombie cắn xé vẫn hiện lên rõ ràng trong đầu. Đến bây giờ vẫn còn cảm giác sợ hãi. Tim tôi đập thình thịch. Sau khi bình tĩnh lại, tôi nhanh chóng bước qua ngân hàng, chạy tới một nhà hàng bên cạnh, gọi một phần cơm chiên trứng đơn giản nhất. Những hạt cơm và trứng trong miệng ngon đến mức khiến tôi thấy như không thật. Trong tận thế, tôi đã 3 tháng không được ăn cơm. Ở tận thế, tôi cũng chỉ sống được 3 tháng ăn cơm chiên trứng ngon lành. Tôi không kìm được mà rơi nước mắt xúc động. Không ai biết được, trước tận thế tôi không hề thích ăn cơm chiên trứng, vì tôi cảm thấy nó có mùi tanh. Ra khỏi nhà hàng, tôi tới siêu thị mua vài bộ đồ hóa trang, mặc bừa một bộ rồi đến ngân hàng lĩnh thưởng. Sau thuế vừa đúng 40 triệu tệ. Lần này, tôi không gọi điện cho bạn trai mình, chỉ gửi cho anh ta một tin nhắn. Chia tay đi, chúc anh và Thẩm Hữu Sở hạnh phúc. Đây là điều tôi biết được sau tận thế ở kiếp trước. Bạn trai tôi đã sớm ngoại tình, nếu không phải biết tôi trúng 50 triệu tệ. Có lẽ anh ta đã sớm chia tay với tôi rồi. Gửi xong tin nhắn, tôi nhìn lại ngày tháng, chỉ còn 20 ngày nữa là tận thế. Tôi phải tranh thủ thời gian, lần này tôi chỉ muốn sống sót thật tốt. Tôi bỏ ra 20 triệu tệ mua một căn biệt thự gần đây, tổng cộng 3 tầng, nằm ở khu vực ngoại ô. Quan trọng nhất là khu này toàn là biệt thự. So với chung cư cao tầng, ít người hơn. Khi tận thế đến, cũng ít zombie hơn, khả năng sống sót cao hơn. Tôi hỏi về chất liệu của biệt thự, tất cả đều là vật liệu kiên cố. Móng nền được xây rất sâu, địa chất cũng rất tốt. Dù vậy, tôi vẫn chưa yên tâm. Tôi thuê công ty nội thất tốt nhất trong khu vực, thay toàn bộ kính bằng kính chống đạn của ngân hàng và dán phim cách nhiệt một chiều. Như vậy từ bên ngoài không thể nhìn thấy bên trong. Bởi vì trong tận thế, điều đáng sợ nhất không phải zombie mà là lòng người. Không chỉ như vậy, tường bao quanh biệt thự, tôi đã yêu cầu thợ xử lý cách âm hoàn toàn. Tất cả vật liệu đều chọn loại tốt nhất. Trong tận thế, zombie sẽ nghe tiếng mà tấn công. Với tốc độ thi công hiện tại, ước chừng hoàn thiện trong khoảng 20 ngày. Tôi cảm thấy rất sốt ruột. Cứ thế này thì không ổn. Tôi đã gặp quản lý công ty nội thất, bảo rằng nhất định phải hoàn thiện trong 10 ngày. Tiền không thành vấn đề. Khi quản lý hỏi lý do tại sao tôi lại gấp như vậy, tôi giải thích rằng đây là biệt thự mua cho gia đình, muốn tạo bất ngờ cho họ. 10 ngày nữa họ sẽ đến. Điều này tôi không hề nói dối. Kiếp trước khi tận thế xảy ra, gia đình thực sự định đến thăm tôi. Khi đó, tôi cũng muốn tạo bất ngờ cho họ. Đáng tiếc trên đường đến, dịch bệnh đã bùng phát. Cuối cùng, tôi không biết tình hình của họ ra sao. Vì vậy, ở kiếp này, tôi đã gọi điện sớm cho gia đình, nói rằng tôi rất nhớ họ, muốn đón họ đến sống vài ngày. Tôi đã đặt vé máy bay, vé của chuyến bay sớm nhất. Hiện tại, gia đình vẫn chưa đến, nhà cũng chưa sửa xong. Nhưng tôi không thể ngồi yên. Ban ngày, ngoài việc giám sát thợ sửa nhà, tôi kiểm tra từng chi tiết. Tôi cũng thuê thêm vài người thợ, lắp đặt các tấm năng lượng mặt trời cho biệt thự. Chưa đầy vài ngày sau, hệ thống điện đã sụp đổ. Cả nước bị mất điện trên diện rộng. Tầng trên cùng của biệt thự, tôi yêu cầu thợ bịt kín lại. Tầng trên cùng chỉ cao nhất khoảng 10 mét. Nếu ai đó đột nhập từ trên mái nhà, chẳng phải tôi sẽ rơi vào tình thế nguy hiểm sao? Việc này không thể lơ là. Tất cả ban công của biệt thự cũng được bịt kín và lắp thêm cửa sổ chống trộm, đồng thời lắp kính chống đạn. Ngoài ra, tôi cũng đến cửa hàng kim khí, thay toàn bộ khóa cửa trong biệt thự bằng loại khóa chắc chắn nhất. Tất cả đều đạt tiêu chuẩn an ninh của ngân hàng. Đặc biệt, cánh cửa ngoài cùng của biệt thự, tôi cũng thay bằng loại cửa đạt tiêu chuẩn két sắt. Thêm vào đó, tôi lắp thêm 2 lớp cửa. Muốn vào biệt thự phải mở được 3 lớp cửa. Sau khi làm xong, tôi mua thêm vài cái chặn cửa mới yên tâm. Nhìn tốc độ và chất lượng thi công không có vấn đề gì, tôi lại đến cửa hàng đồ thờ cúng. Tôi mua một chiếc xe địa hình cỡ lớn chất lượng tốt, kèm theo một chiếc xe nhà di động, phòng trường hợp biệt thự không trụ được, có thể dùng để chạy trốn. Sau đó tôi lái xe địa hình đến siêu thị gần đó. Gạo 5 bao, bột mì 5 bao, dầu ăn 5 can, mỗi thùng 24 chai, giấm 1 thùng 12 chai, nước tương 1 thùng 12 chai, dầu mè 1 thùng 24 nước chai, 20 gói, mỗi gói 24 chai, mì ăn liền đủ loại vị 10 thùng, bánh mì 10 thùng, hạt dưa, các loại đồ ăn vặt đóng gói, mỗi loại 10 túi, sô-cô-la, kẹo, các loại lẩu tự nấu, mỗi loại 20 gói. Cho đến khi thấy xe địa hình không còn chứa nổi, tôi mới chịu dừng lại. Trên đường về nhà, tôi ghé qua hiệu thuốc mua vài loại thuốc. Chủ yếu là hiện tại dịch bệnh kiểm soát chặt, không thể mua nhiều, nên tôi dự định sẽ ghé thêm vài hiệu thuốc khác. Buổi tối, sau khi thợ sửa nhà rời đi, tôi lén lút chuyển hàng từ xe vào biệt thự.
Trong tận thế, nếu tin tức tôi sở hữu khối lượng lớn hàng hóa bị lộ, đó sẽ là quả bom hẹn giờ đối với tôi. Cuối cùng, vào ngày thứ 10, biệt thự đã sửa xong. Cùng ngày, bố mẹ và em gái tôi cũng đến. Về đến nhà, tôi không giấu giếm, bảo gia đình rằng tận thế sắp xảy ra, cần chuẩn bị trước. Đáng tiếc không ai tin lời tôi. Vương Tử, con đừng đùa nữa. Mẹ lo lắng nhìn tôi. Tay liên tục sờ lên trán tôi kiểm tra. Con bị làm sao vậy? Mẹ, con không đùa đâu. Nếu mẹ không tin, thì tối nay ông cụ Cát ở đầu làng sẽ qua đời. Con nói bậy cái gì vậy? Thôi đi, mọi người thấy đấy, ông cụ Cát vẫn rất khỏe mạnh. 2 hôm trước còn thấy ông ấy làm ruộng mà. Tôi không vội tranh cãi với bố mẹ. Tối nay họ sẽ tự biết tôi nói thật. Kiếp trước, bố mẹ bảo làm xong việc đồng áng mới qua thăm tôi. Nhưng khi họ sắp đến, một người họ hàng gọi điện báo ông cụ Cát ở đầu làng đã qua đời. Phải vài ngày nữa họ mới sang được. Khi đó mẹ nói qua điện thoại rằng ông cụ Cát bị ngã từ trên dốc. Sau khi làm đồng trở về, rồi mất trong bệnh viện vào tối hôm đó. Đời người thật khó lường. Mỗi giây phút đều có thể xảy ra bất ngờ. Trong bữa tối, mẹ đã nấu một bàn ăn thịnh soạn. Mùi thơm quá, cũng thật khiến người ta nhớ nhung. Tôi sẽ ăn thêm một chút. Nhìn con gầy đi nhiều quá, chắc con mệt mỏi lắm vì làm việc ở thành phố lớn. Mẹ âu yếm gắp thức ăn vào bát tôi. Bố cũng nhìn tôi với ánh mắt đầy lo lắng. Cũng tạm ổn, nhưng tôi chưa kịp nói xong. Một hồi chuông điện thoại cắt ngang lời tôi. Bố đứng dậy, móc điện thoại từ túi ra. Tôi đi nghe điện thoại, các con cứ ăn trước. Nói xong, bố đi ra ban công. Khi trở lại, vẻ mặt của bố rất nghiêm túc. Ông già sao vậy? Người nào gọi điện vậy? Đứa lớn nhà ông Cát ở đầu làng gọi. Nói ông Cát tối nay đã qua đời. Mẹ nghe xong, mặt đầy vẻ kinh ngạc. Cái đũa trên tay rơi xuống thịt mà không hề hay biết. Bố thì lặng lẽ lấy một điếu thuốc ra, châm lửa. Châm thuốc, đếm ngược thời gian đến tận thế, còn 9 ngày. Thời gian không còn nhiều, nhưng lương thực còn thiếu rất nhiều. Sáng hôm sau, tôi đến cửa hàng xe hơi mua một chiếc xe tải treo lớn mới tinh. Chuẩn bị đi một chuyến xa để vận chuyển hàng hóa. Dù sao thì mua quá nhiều hàng hóa ở siêu thị dễ gây nghi ngờ. Mấy hôm trước vì sửa nhà, vì thợ làm việc nên tôi cũng không dám tích trữ quá nhiều. Giờ thì tôi có thể thoải mái rồi. Và hiện tại, bố cũng đang ở bên cạnh. Bố đã có giấy phép lái xe A2, trước đây đã lái xe kéo và chạy đường dài. Chiếc xe tải treo này, với bố mà nói, chẳng có gì khó. Chúng tôi lái xe đến một siêu thị lớn ở thành phố khác. Lần này tôi không vào khu hàng hóa của siêu thị, mà trực tiếp liên hệ với quản lý siêu thị. Tôi nói với quản lý, chúng tôi chuẩn bị quyên góp một ít hàng hóa cho trẻ em vùng núi, vì thời gian khá gấp gáp. Nhà máy không thể giao hàng ngay lập tức, nên chúng tôi chỉ có thể đến siêu thị mua sắm trước. Quản lý bị niềm vui che mờ mắt, không hề nghi ngờ gì. Sau khi xem danh sách, ngay lập tức chỉ đạo nhân viên chuyển hàng lên xe tải. Lần này tôi hoàn toàn không kiềm chế. Dầu ăn có bao nhiêu, tôi lấy hết. Các loại đồ ăn vặt, tất cả những gì có trong kho tôi đều lấy hết. Thực phẩm tự nấu, cứ thấy là tôi lấy hết. Nước tinh khiết, nước ngọt, mọi thứ có trong kho tôi cũng lấy hết. Mọi thứ đều được đưa lên xe. Thịt tươi, dù không dễ bảo quản nhưng tôi vẫn lấy một ít. Sữa, vì sữa khó bảo quản nên tôi còn gọi điện cho mẹ đang sắp xếp vật dụng trong biệt thự, bảo mẹ mua thêm một cái tủ đông lớn để chuyên lưu trữ thịt. Còn mua thêm vài thứ như nồi niêu xoong chảo. Khi nhân viên chuyển hàng lên xe tải, bố nhìn thấy ở góc không một ít phân bón dinh dưỡng, cũng mua luôn. Còn mua thêm một ít hạt giống rau và hoa quả, và một số máy lọc nước. Cho đến khi chúng tôi đã lấy hầu hết hàng hóa trong siêu thị, xe tải mới đầy ắp hàng. Chúng tôi tiếp tục mua thêm quần áo và chăn để lấp đầy những khoảng trống. Tôi đề nghị, vì thời tiết sau tận thế sẽ không chỉ bất thường, mà còn cực kỳ khắc nghiệt, sẽ có lúc lạnh, lúc nóng. Vì thời tiết cực đoan, sẽ có rất nhiều người không thể chịu đựng nổi. Cuối cùng, chúng tôi mua thêm 16 chiếc chăn bông, mỗi người 10 bộ áo khoác lông, 10 bộ áo ấm, thêm 15 quạt điện, 15 máy sưởi điện, 15 tấm chăn điện và 60 thùng túi sưởi, 60 thùng miếng dán mát, sau đó mới dừng lại. Khi lái xe về thành phố, lúc đó là 1 giờ sáng, rất yên tĩnh. Do xe tải treo quá lớn không thể vào khu biệt thự, nên chúng tôi cẩn thận vận chuyển hàng hóa từng chuyến vào ban đêm. Cuối cùng, trước khi trời sáng, chúng tôi đã chuyển gần hết hàng hóa, những thứ còn lại sẽ được chuyển vào ban đêm. Khi chúng tôi rời đi để đến một thành phố khác, mẹ và em gái sẽ tiếp tục chuyển dần vào ban đêm. Sau khi nghỉ ngơi, vào buổi chiều, bố lái chiếc xe tải nhỏ mà tôi đã mua và đưa tôi đến một thành phố khác. Với kinh nghiệm lần trước, lần này việc mua sắm rất thuận lợi. Lần này tôi và bố quyết định mua thêm nhiều đồ dùng sinh hoạt, đồ giải trí và vũ khí tự vệ. Khi trở về biệt thự, đã qua 1 ngày 1 đêm.
Mẹ và em gái đã chuyển hết đồ còn lại vào biệt thự. Lúc này, tầng 2 và 3 của biệt thự đã đầy ắp hàng hóa. Vì ban đêm vắng vẻ và không có ai xung quanh, gia đình tôi bắt tay vào công việc. Lần này, do chiếc xe tải nhỏ hơn lần trước, cuối cùng chúng tôi cũng đã sắp xếp xong hàng hóa trước khi trời sáng. Khi trời sáng, tôi và bố đến chợ đầu mối trong thành phố. Nhưng chúng tôi không mua quá nhiều, vì lo bị nghi ngờ và quan trọng nhất là không còn chỗ chứa. Chúng tôi mua vừa đủ. Vì vậy, chúng tôi mua sắm gần giống như những người khác. Trên đường về, điện thoại của tôi vang lên. Không ngờ là bạn trai cũ của tôi gọi. Lỗi là tôi quên không chặn số anh ta. Bố vừa lái xe, bố không quên tò mò hỏi. Người này lại muốn gì? Mượn tiền à? Từ trước đến nay vẫn chưa trả nợ mà. Tôi vừa trả lời và tắt máy. Đồng thời thêm anh ta vào danh sách đen. Loại người này tốt nhất đừng tiếp xúc, dễ bị thiệt. Đúng vậy, dễ bị thiệt thật. Tôi thầm cười trong lòng. Anh ta quá tinh danh, tôi quá ngây thơ. Tôi quá ngây thơ. Đến mức sau khi anh ta ngoại tình, tôi vẫn ngây thơ nghĩ mình là người duy nhất. Bây giờ nghĩ lại thật là buồn cười. Đếm ngược đến ngày tận thế, chỉ còn 3 ngày. Hiện tại, các vật phẩm đã chuẩn bị gần xong, đủ cho gia đình tôi sống trong 3, 4 năm. Không thành vấn đề. Hơn nữa, bố tôi còn trồng rất nhiều rau của trên ban công. Nếu thành công, thì kể cả tận thế, chúng tôi vẫn có thể sống sót. Hiện tại, điều tôi lo lắng nhất vẫn là vấn đề an ninh. Qua mấy ngày quan sát, tôi nhận thấy các biệt thự lân cận đều chưa có người ở. Thậm chí có nơi còn cho thuê. Anh nghĩ sao nếu chúng ta thuê hết những biệt thự đó? Thuê thì được, nhưng hiện giờ chúng ta có đủ tiền không? Đừng lo, tôi sẽ lo được chuyện này. Yên tâm đi, tiền vẫn có. Ngay sau khi tôi mua biệt thự, tôi đã hối hận. Lúc đó tôi không hiểu sao lại phải mua cả biệt thự trả tiền một lần. Chẳng ai sẽ đuổi theo tôi đòi nợ đâu. Làm sai thì sửa, tôi đã thế ngay lập tức. Tôi đã thế chấp biệt thự vừa mua trả tiền một lần, vay 12 triệu. Với số tiền này, tôi đã thuê 3 biệt thự xung quanh. Mỗi biệt thự có giá thuê trung bình 100,000 mỗi tháng. 3 căn, mỗi căn một tháng 100,000, tổng cộng là 300,000. Tại sao tôi chỉ thuê 3 căn? Vì có một căn biệt thự không cho thuê, căn này vẫn đang bán. Đến giờ vẫn chưa bán được, vì lý do an toàn. Tôi đã quyết định mua, tôi đã cắn răng trả một phần tiền đặt cọc mua căn đó. Tiền đặt cọc là 10 triệu. Sau khi giải quyết xong, tôi vẫn không yên tâm. Tôi đã mua 20 camera siêu nhỏ, đặt ở 4 phía và ở những góc khuất của 4 biệt thự. Dù sao mạng thì internet sau tận thế cũng sẽ không bị cắt ngay lập tức. Nhìn đồng hồ, tôi ước tính còn hơn 1 ngày nữa là đến ngày tận thế. Mặc dù không biết chính xác khi nào tận thế sẽ bắt đầu, để chắc chắn, cả gia đình tôi đã quyết định không ra ngoài nữa. Tuy nhiên, ngay cả khi ở trong biệt thự, chúng tôi vẫn không ngừng công việc. Chúng tôi tận dụng thời gian trước khi hệ thống nước và điện hỏng, sạc đầy các thiết bị có thể sạc và đổ đầy nước vào các bình chứa nước. Chúng tôi cũng tưới nước cho rau của bố mới trồng. Tận dụng thời gian còn lại, mỗi người tải video, truyện hoặc game over để chuẩn bị cho những ngày tháng nhàm chán. Vào lúc 9 giờ sáng, mỗi người tải video, truyện hoặc game over yêu thích để chuẩn bị cho những ngày tháng nhàm chán và lo sợ, chuẩn bị cho cuộc sống tận thế đầy lo âu và đơn điệu. Vào lúc 9 giờ sáng, em gái tôi gọi tôi dậy. Chị dậy đi. Chị dậy đi. Chị mau nhìn ra ngoài cửa sổ đi. Tôi dụi mắt. Hôm qua tôi trực cả đêm. Vừa mới ngủ một lúc, tôi ngẩng đầu nhìn ra ngoài cửa sổ. Bên ngoài mờ mịt, mây trên trời u ám, có vẻ như sắp mưa. Không phải đâu, trời không phải mưa. Tôi lại kiểm tra lại tất cả các cửa sổ trong biệt thự, đảm bảo tất cả đều an toàn rồi mới yên tâm. Tôi mở điện thoại lên kiểm tra thời tiết. Hôm nay trời nắng, nhiệt độ 34 độ. Tôi nhìn vào điện thoại, tôi lại nhìn ra ngoài cửa sổ. Chú ơi, chú nói cho chị biết, chú vừa nhìn thấy gì? Chị nói ra có thể chị không tin đâu. Vừa rồi bầu trời ngoài kia còn nắng. Đột nhiên, ngay sau đó, bầu trời chuyển sang màu đỏ. Lúc đó, không thể nhìn rõ gì nữa. Sau đó, bây giờ là như vậy. Giọng chú tôi run rẩy. Rõ ràng là vừa bị dọa rất sợ. Tôi lắng nghe rất kỹ, lòng càng lúc càng lo sợ. Ngày này cuối cùng cũng đã đến. Kiếp trước, tôi chỉ nhớ đại khái là trước khi tận thế, trời có mưa. Sau đó, rất nhiều zombie xuất hiện. Những gì còn lại tôi không nhớ rõ. Sau khi an ủi em gái, tôi dẫn em đi tìm bố mẹ, kể lại những gì vừa xảy ra. Mọi người đều im lặng. Tôi cầm kính viễn vọng, quyết định xem tình hình bên ngoài. Vì là khu biệt thự, nên bên ngoài gần như không có người. Tuy nhiên, lúc này, mưa đã bắt đầu rơi. Chợt có một tiếng rít từ đâu đó vọng lại, phá vỡ sự im lặng. Mau chạy đi! Có người đã biến thành quái vật rồi. Xin hãy mở cửa. Cứu chồng tôi với. Xin đừng bỏ tôi lại. Cứu tôi với. Đám đông bên ngoài biệt thự bắt đầu xôn xao. Qua ống kính viễn vọng, tôi thấy có người đang chạy về phía chúng tôi. Nhìn dáng người, đó là một người đàn ông khá vạm vỡ.
Anh ta còn bế một đứa trẻ trong tay, và phía sau họ là 2 con zombie. Máu vẫn còn vương trên miệng chúng, có vẻ như chúng vừa ăn xong. Vào giai đoạn đầu của tận thế, zombie di chuyển không nhanh, nhưng chúng lại rất bền bỉ. Rõ ràng, người đàn ông đã gần hết sức lực. Tốc độ của anh ta bắt đầu chậm lại. Nhìn thấy zombie ngày càng gần, và tiếng kêu thu hút thêm nhiều zombie. Người đàn ông đột nhiên dừng lại, anh ta do dự một chút, rồi run rẩy đặt đứa trẻ xuống. Sau đó, anh ta không quay đầu lại mà chạy về phía đứa trẻ nhìn thấy những con zombie đang tiến lại gần. Tiếng khóc càng lúc càng to, nó vẫn gọi tên bố. Nhưng không lâu sau, tiếng khóc im bặt, rồi hoàn toàn biến mất. Tôi nhìn thấy cảnh tượng này, mặc dù trong lòng rất đau, nhưng tôi cũng không thể làm gì, bởi vì sự thờ thật sự còn đáng sợ hơn rất nhiều. Tôi bỏ kính viễn vọng xuống, nói với gia đình, dù có ai gõ cửa hay nói gì đi nữa, chúng ta cũng không được mở cửa. Trong tận thế, điều nguy hiểm nhất là lòng tham. Nó có thể hại cả mình và người khác. May mắn là cả gia đình đều hiểu rõ điều này. Mọi người gật đầu đồng ý. 12 giờ 10 phút, cơn mưa bên ngoài có vẻ đã dừng. Tuy nhiên, số lượng zombie bên ngoài tăng lên rõ rệt. Tôi mở điện thoại. Màn hình đầy dẫy các thông tin về sự xuất hiện của tận thế. Mở ứng dụng video ngắn nổi tiếng gần đây. Trong mắt tôi là những video về zombie tấn công người. Phần bình luận tràn ngập tiếng kêu la thảm thiết. Không hề thảm khốc chút nào. Không hề thảm khốc chút nào. Buổi tối, cả thành phố hoàn toàn sụp đổ. Đường phố đầy zombie. Điều may mắn là hệ thống nước và điện vẫn chưa sập. Chúng vẫn còn hoạt động bình thường. Khi mở điện thoại, tôi thấy một thông báo nổi bật từ chính phủ. Nội dung chính là khuyến cáo mọi người không ra ngoài, ở nhà đợi cứu viện. Tôi tin vào chính phủ, nhưng tôi cũng tin rằng phần lớn mọi người sẽ không nhận được sự cứu viện của chính phủ. Bây giờ là mùa hè, nhiệt độ khá cao và việc lưu trữ đồ đạc luôn rất khó khăn. Hơn nữa, phần lớn mọi người không có thói quen tích trữ đồ. Tôi đoán rằng đa số người sẽ không đủ đồ trong 5 ngày. Sau 5 ngày, sẽ có không ít người ra ngoài tìm kiếm nguồn cung cấp cá nhân. Tôi thở phào nhẹ nhõm. May mà trước khi tận thế, gia đình tôi đã tích trữ đủ đồ. Chúng tôi không phải mạo hiểm ra ngoài. Bữa ăn đầu tiên trong tận thế là ăn những chiếc bánh bao mẹ tôi làm. Vậy là chúng tôi buộc phải bắt đầu cuộc sống trong tận thế. Trong 3 ngày đầu của tận thế, mỗi khi tôi kết thúc ca trực và không có việc gì làm, tôi lại dùng kính viễn vọng để quan sát thói quen của zombie, mong rằng có thể tìm ra điểm yếu của chúng. Nhưng kết quả mỗi lần đều khiến tôi thất vọng. Tôi nhận ra zombie không cần nghỉ ngơi. Dù là ban ngày hay ban đêm, chúng vẫn lang thang trên các con phố mà không biết mệt mỏi, trên mái nhà, ban công và cả trên xe của người khác. Ngày thứ 4 của tận thế bùng phát, tôi phát hiện ra rằng biệt thự tôi thuê đã có người đầu tiên xâm nhập. Thật trùng hợp. Hôm đó tôi đã từ bỏ việc quan sát zombie, chuyển sang theo dõi qua camera. Kết quả vừa vào là tôi phát hiện trong màn hình camera của biệt thự phía trước tôi có vài bóng người lướt qua. Lúc đó tôi không thể cảm thấy toàn thân nổi da gà vì căng thẳng. Tôi nín thở, trái tim đập thình thịch như sấm. Màn hình camera có khoảng 3 người, 2 nam 1 nữ, 2 người đàn ông cao khoảng 1m8, cô gái cao khoảng 1m65. Họ đều có thân hình khá mảnh khảnh, không phải kiểu vạm vỡ, không ai mang theo vũ khí nguy hiểm, tạm thời không có gì đe dọa chúng tôi. Dù vậy, tôi vẫn không dám lơ là cảnh giác. Chỉ là 2 bóng người trong màn hình camera khiến tôi có cảm giác đặc biệt quen thuộc. Nhìn bóng dáng của họ, cánh tay tôi không thể không tự động đưa lên. Khi tôi đang băn khoăn, không biết liệu họ có phải là người tôi quen không, họ giống như đang giải đáp thắc mắc cho tôi khi quay đầu nhìn vào ống kính camera. Thấy họ nhìn thẳng vào camera, lúc đó tôi sững người lại, đôi mắt tôi mở to. Trân Lâm, Thẩm Du Châu. Không trách được, không trách được. Lúc nãy tôi muốn cho 2 người đó một trận khiếp vía. Cảm giác đó mạnh mẽ, đến mức không ngừng dâng trào, hóa ra là cặp đôi chó này. Nhớ lại kết trước, tôi bị 2 người này coi như kẻ ngốc, dẫn dắt vào trò chơi lừa dối, chẳng biết cuối gì. Cùng bị bán đi, chết trong tay zombie. Tôi căm hận đến nghiến răng, cơ thể run lên vì tức giận. Sau 2 ngày quan sát, tôi phát hiện ra cặp đôi kia mang ít vật phẩm. Thậm chí có thể nói là ít đến đáng thương. Giờ đây, câu nói trời có vòng xoay thật đúng. Trời cao không tha ai. Hiện tại, ngoài ca trực, tôi thích nhất là chạy vào phòng giám sát. Ngày thứ 6 của tận thế, khi tôi đang rửa mặt thì phát hiện nước đã ngừng chảy. Nhiệt độ ngoài trời cao đến mức không thể chịu nổi. Có thể nhiệt độ trên những tấm vỉa hè đá ngoài kia đủ nóng để chiên chín một quả trứng ngay lập tức. Loài người lại tiến gần hơn một bước đến sự tuyệt chủng. Quạt điện trong phòng giám sát vẫn đang cố gắng thổi, nhưng không khí vẫn nóng như thiêu đốt. Cảm giác nóng bức khiến tôi không thể tập trung. Tôi vội vàng uống một ngụm nước lớn để giữ sự tỉnh táo. Nếu cứ tiếp tục như thế này, tôi cảm thấy mình sắp bị ảo giác rồi. Sau 5 ngày, nhiệt độ ngoài trời vẫn không có dấu hiệu giảm. Kho lạnh rán vẫn còn. Chúng tôi đã dùng gần ngày mồng 1 tháng 4 số lượng. Trong cái thời tiết nóng bức này, tôi thật sự cảm thấy khó chịu. Trong phòng giám sát,
Có một miếng dán lạnh trên trán và không má lâu tôi. Sau, chỗ dán lạnh đã không còn lạnh nữa. Tôi tháo miếng dán ra, vị trí dán miếng lạnh, cảm giác không còn lạnh nữa. Tôi tháo miếng dán lạnh ra, dùng giấy lau mồ hôi trên trán và má. Vô lực nhìn vào màn hình giám sát. Trên màn hình giám sát, Chen và Sen Yu-chu, ba người đang nằm rải rác trên sàn. Trông như ba con cá bị dạt vào bãi biển. Vì thời tiết nóng nực, nên khi chúng tôi ăn cơm, chúng tôi đặt 6 cái quạt điện trong nhà ăn. Có lẽ vì 6 cái quạt điện cùng thổi gió vào chúng tôi, nên tôi không cảm thấy nóng lắm. Tối qua tôi trực ca. Khi trực ca, tôi phát hiện số lượng zombie ngoài kia đã tăng lên khá nhiều. Có vẻ nhiệt độ cao không ảnh hưởng gì đến zombie. Ba người trong biệt thự của đại vương thì sao? Cha tôi vừa nói vừa quay đầu nhìn tôi. Trên khuôn mặt của ông có những vết đen dày đặc. Tôi ngước lên nhìn cha. Vừa định trả lời, tôi ngạc nhiên nhận ra vùng hốc mắt của cha hơi lõm xuống. Với một chút sắc đen, ngay lập tức tôi nhớ lại, mấy ngày nay cha dường như rất bận rộn. Lúc đó tôi cảm thấy có chút áy náy, tôi cảm thấy hối hận vì đã nói với cha về việc ba người đó đã xông vào. Hiện tại họ vẫn ở trong biệt thự, chưa có động tĩnh gì lớn. Cha đừng lo. Cửa sổ và cửa của nhà chúng ta đều đã được gia cố, hiện tại họ không gây ra nguy hiểm cho chúng ta. Câu của bà Vương nói đúng, cha ăn cơm xong rồi nghỉ ngơi đi. Mỗi ngày chỉ lo lắng nhưng không ngừng lo lắng về quá khứ. Có một sức khỏe tốt là quan trọng nhất. Mẹ vừa nói, vừa gắp vài miếng thức ăn cho cha. Thấy khóe mắt của mẹ đỏ lên. Tôi biết mẹ thật sự rất thương cha. Tôi đồng ý với lời nói của mẹ. Mẹ cứ đi nghỉ ngơi đi. Những cây mướp, rau cải đó mẹ cũng không cần lo. Ăn xong tôi sẽ đi chăm sóc chúng. Sau khi chúng tôi ba người kiên quyết, cha cuối cùng cũng không thể cãi lại được. Ăn xong rồi đi nghỉ ngơi. Sau bữa ăn, về phòng nghỉ ngơi, tôi ôm lấy tim đang đập thình thịch, cả người đứng không yên. Ngay khi vừa ăn xong, tôi bỗng nhớ ra một nơi mà mọi người đều bỏ qua. Bất ngờ, tôi nhớ ra một nơi mà mọi người thường bỏ qua. Đó là nơi của Sen Yu-chu. Họ vào biệt thự này như thế nào nhỉ? Theo những gì tôi biết, trước ngày tận thế, khu biệt thự này có an ninh rất tốt. Ngay cả trong thành phố này, nó cũng nằm trong top 3 an toàn nhất. Mặc dù sau này tôi thuê biệt thự, tôi không thay ổ khóa cửa, nhưng họ cũng không nên dễ dàng vào trong biệt thự như vậy. Tôi nhắm mắt lại, suy nghĩ mông lung. Với ổ khóa cửa và việc có những zombie lang thang ngoài kia, thì làm sao họ có thể mở được ổ khóa cửa biệt thự và tránh được sự nguy hiểm của zombie? Liệu họ có một vũ khí bí mật nào khác? Bất ngờ, tôi giật mình. Những hình ảnh hiện lên trong đầu tôi, một cảnh lại kinh hoàng hơn cảnh trước. Một cảnh lại khiến tôi sợ hãi hơn. Tôi bị hoảng sợ, mồ hôi lạnh đổ ra. Mồ hôi ướt đẫm lưng tôi. Cảm giác dính nhớp rất khó chịu. Khi tôi mở mắt, tôi nhận ra điều này không phải là điều khiến tôi nghẹt thở nhất. Điều khiến tôi nghẹt thở hơn là khi tôi ngẩng đầu lên xem màn hình giám sát, tôi phát hiện ra hình ảnh ba con cá bị mắc cạn trên màn hình giám sát đã biến mất.